Chào mừng quý vị đến với Sống Cổ Nhân Audio. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá những bài học quý giá từ triết lý cổ nhân, giúp tìm kiếm sự an nhiên và hạnh phúc trong cuộc sống. Nội dung video hôm nay bao gồm: 1. Đối diện với bản ngã. Khám phá cách nhận diện và hóa giải cái tôi để sống hòa hợp hơn. 2. Hiện tại và giá trị của buông bỏ. Học cách thoát khỏi quá khứ và sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. 3. Đối diện nghịch cảnh và giá trị của khổ đau. Thấu hiểu khổ đau như một phần cần thiết của cuộc sống. 4. Câu chuyện điển hình, những ai đã vượt lên thử thách để tìm lại an nhiên. 5. Đúc kết, nhận ra rằng hạnh phúc là hành trình, không phải điểm đến. Phần 1. Đối diện với bản ngã. Chìa khóa vượt qua nghịch cảnh và tìm lại bình yên nội tâm. Trong cuộc hành trình của đời người, đối diện với bản ngã có lẽ là một trong những thử thách khó khăn nhất. Đó không chỉ là sự va chạm với những góc tối sâu thẳm của chính mình, mà còn là cuộc chiến để thoát ra khỏi những ràng buộc vô hình để sống an nhiên, tự tại. Dù chúng ta có tìm kiếm sự giàu có, danh vọng hay tình yêu, thì tất cả đều là những phương tiện để đạt được một mục tiêu cao hơn, sự bình an trong tâm hồn. Nhưng để có được sự bình an ấy, trước tiên ta phải học cách đối diện và vượt qua bản ngã của chính mình. Hiểu về bản ngã. Thế nào là bản ngã? Bản ngã là phần cái tôi cá nhân, là những cảm xúc, suy nghĩ, hành động chúng ta cho rằng nó thuộc về chính mình. Bản ngã cũng chính là sự tự nhận thức của mỗi người, định hình bởi những trải nghiệm, kỳ vọng và giá trị mà chúng ta gán lên bản thân. Bản ngã không đơn thuần là sự tồn tại cá nhân, mà là lớp màn chắn ngăn chúng ta đến gần hơn với sự thật của cuộc sống. Trong triết lý phương Đông, bản ngã thường được coi như một nguồn gốc của khổ đau, vì nó làm ta cố chấp, bám chặt vào những điều mong manh. Sự kiêu căng, ích kỷ, tự mãn hoặc ngược lại là tự ti và sợ hãi đều là sản phẩm của bản ngã. Bản ngã khiến ta không ngừng so sánh, phán xét và kiếm sự chấp nhận từ người khác. Nhưng liệu rằng bản ngã có thực sự đáng sợ như vậy? Thật ra, bản ngã cũng chỉ là một phần trong hành trình của sự tự nhận thức. Để phát triển, để thay đổi và vượt qua mọi nghịch cảnh, chúng ta cần học cách nhận ra, chấp nhận và kiểm soát bản ngã. Nhận diện bản ngã qua những biểu hiện thường ngày. Cuộc sống hàng ngày là nơi bản ngã bộc lộ một cách rõ nét nhất. Một số biểu hiện của bản ngã trong cuộc sống là tham vọng và kỳ vọng. Khi cảm thấy không hài lòng với những gì mình có và luôn muốn nhiều hơn. Sự tham vọng không hề xấu, nhưng khi bị điều khiển bởi bản ngã, nó trở thành một hành trình khổ đau vì những kỳ vọng không thực tế. So sánh và ganh tị. Bản ngã khiến ta nhìn vào thành công, hạnh phúc của người khác và cảm thấy không thỏa mãn với chính mình. Đây là một hình thức tự phán xét, làm giảm lòng tự trọng và tạo nên áp lực vô hình. Sợ bị tổn thương, bản ngã dễ khiến ta tạo nên bức tường bảo vệ xung quanh mình, vì sợ phải đối diện với những tổn thương, phê phán từ bên ngoài. Chính điều này làm chúng ta trở nên cô lập, khó mở lòng với người khác. Không muốn thay đổi. Bản ngã thường làm ta bám víu vào những điều quen thuộc, từ chối cơ hội để trưởng thành. Đôi khi ta cố chấp bảo vệ những ý kiến, niềm tin của mình mà không nhận ra mình đang giới hạn sự phát triển của bản thân. Những bài học từ triết lý Khắc Kỷ, buông bỏ để tìm kiếm bình an. Triết lý Khắc Kỷ dạy rằng con người sẽ không tìm thấy bình an nếu cứ mãi tìm kiếm bên ngoài. Thay vào đó, bình an thật sự chỉ có được khi ta buông bỏ bản ngã, đối diện với chính mình và chấp nhận những gì không thể thay đổi. Để làm được điều đó, chúng ta cần 3 điều cốt yếu. Chấp nhận những gì không thể thay đổi. Trong cuộc sống, không phải mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của ta. Khi chấp nhận rằng có những thứ nằm ngoài quyền hạn của mình, chúng ta sẽ bớt lo lắng và căng thẳng. Tự chủ và kỷ luật. Để vượt qua bản ngã, điều cốt lõi là làm chủ cảm xúc và hành động. Điều này đòi hỏi chúng ta phải rèn luyện tính kỷ luật, không để bản thân bị chi phối bởi cảm xúc hay hoàn cảnh bên ngoài. Thay đổi góc nhìn. Đôi khi chỉ cần thay đổi cách nhìn nhận vấn đề là ta có thể hóa giải mâu thuẫn nội tâm. Khi hiểu rằng mọi sự vật, hiện tượng đều không thực sự có tính chất tốt hay xấu, mà là do cách chúng ta nhìn nhận, chúng ta sẽ dễ dàng đối diện với bản ngã hơn. Những câu chuyện về đối diện bản ngã, bài học từ người đi trước. Câu chuyện 1. Nhà sư và chiếc bát sứ. Có một nhà sư được tặng một chiếc bát sứ quý hiếm. Nhà sư yêu quý chiếc bát đến mức ngày đêm chăm sóc, lo sợ rằng một ngày nào đó nó sẽ bị vỡ. Một ngày, chiếc bát vô tình rơi xuống đất và vỡ tan.
Nhà sư đau lòng nhưng rồi tự hỏi, có phải ta đang đau buồn vì mất đi chiếc bát, hay vì ta đã để cho cái tôi chi phối mình? Sau này, nhà sư nhận ra rằng mọi thứ đều vô thường, và ngay cả chiếc bát cũng chỉ là một vô tri vô giác. Từ đó, ông buông bỏ lòng chấp trước, sống nhẹ nhàng hơn và tìm thấy bình yên nội tâm. Câu chuyện 2. Chiến binh trên đỉnh núi cao. Một người chiến binh leo lên đỉnh núi cao để cầu xin sự bình an và trí tuệ từ một nhà hiền triết. Khi đến nơi, nhà hiền triết nói, sự bình an mà con tìm kiếm không phải là thứ có thể cho hay nhận từ ai khác. Bình an nằm trong chính con khi con học cách buông bỏ mọi lo lắng, tham vọng. Người chiến binh nhận ra rằng bản ngã chính là nguồn cơn của những rối ren trong lòng, và từ đó bắt đầu hành trình của mình để tự rèn luyện bản thân, đối diện với mọi sợ hãi và tìm thấy sự an yên thực sự. Đối diện với bản ngã để sống an nhiên trong thực tại. Chúng ta thường bị ám ảnh bởi quá khứ hoặc lo lắng về tương lai mà quên mất hiện tại mới là điều quan trọng nhất. Đối diện với bản ngã cũng là đối diện với những cảm xúc và ký ức đã qua. Hãy nhìn nhận mọi thứ như một phần của chính mình, không phán xét, không đổ lỗi. Một cách giúp chúng ta đối diện với bản ngã là qua thiền định. Hành thiền không chỉ để rèn luyện sự tĩnh tâm, mà còn là cách để khám phá và thấu hiểu bản thân. Khi ngồi xuống, tĩnh lặng và lắng nghe hơi thở, chúng ta bắt đầu cảm nhận sự tồn tại của mình mà không phụ thuộc vào sự nhận diện của cái tôi. Chính trong khoảnh khắc đó, bản ngã dần tan biến, để lại một tâm hồn an nhiên, tự tại. Bài học từ việc đối diện bản ngã. Khi đối diện với bản ngã, ta không chỉ tìm thấy bản chất thật sự của chính mình, mà còn mở ra cánh cửa để hòa nhập với cuộc sống. Đó là sự trở về với hiện tại, là buông bỏ những gì không thể thay đổi, và nhận ra rằng bình an không nằm ở bên ngoài mà ở trong chính tâm hồn mình. Hành trình vượt qua bản ngã không phải là con đường dễ dàng, nhưng nó lại là con đường đưa chúng ta đến với sự bình yên và hạnh phúc thực sự. Hãy nhớ rằng, bản ngã không phải là kẻ thù, mà là người thầy dạy ta những bài học quý báu. Mỗi lần đối diện với bản ngã là một lần ta thêm hiểu và trân trọng bản thân, là cơ hội để sống trọn vẹn với sự chân thật và từ bi. Sự an nhiên, tự tại sẽ không còn là điều quá xa vời khi ta biết buông bỏ, chấp nhận và hòa mình vào dòng chảy của cuộc sống. Nếu quý vị thấy video này hữu ích, hãy bấm đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung mới nhất. Đồng hành cùng Sống Cổ Nhân Audio, chúng ta sẽ cùng nhau tìm kiếm sự bình an và hạnh phúc trong cuộc sống. Hy vọng video này sẽ truyền cảm hứng và giá trị cho quý vị. 2. Hiện tại và giá trị của buông bỏ. Học cách thoát khỏi quá khứ và sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. Hiện tại và giá trị của buông bỏ. Bí quyết cho sự bình yên nội tâm. Cuộc sống thường đặt chúng ta vào vô số tình huống phức tạp, với những mối quan tâm, sự bận tâm về tương lai và ám ảnh quá khứ. Chúng ta dường như luôn tìm kiếm một điều gì đó, đôi khi là những khát khao hay mục tiêu còn chưa thành hình. Tuy nhiên, chính hành trình để tìm kiếm ấy thường mang đến sự căng thẳng và lo âu. Từ góc nhìn của triết học cổ và giáo lý nhà Phật, buông bỏ là một trạng thái tâm lý sâu sắc, giúp con người trải nghiệm sự bình an, tập trung vào hiện tại và tìm lại chính mình. Hiện tại, không gian duy nhất của sự sống. Chúng ta thường quá chú tâm vào những gì đã xảy ra trong quá khứ hoặc lo lắng về tương lai đến mức quên đi hiện tại. Hiện tại là nơi duy nhất mà chúng ta thực sự sống và cảm nhận. Mọi cảm xúc, mọi suy nghĩ đều xuất phát từ khoảnh khắc hiện tại, và cũng chỉ tại đây chúng ta mới có thể thật sự kiểm soát được cuộc sống. Chúng ta có thể bắt gặp những con người sống chậm lại, dừng lại giữa bộn bề của cuộc sống để ngắm nhìn vẻ đẹp của một bông hoa hay nghe tiếng chim hót. Họ không bị đè nặng bởi quá khứ hoặc những kế hoạch chưa chắc chắn của tương lai. Đó là những người đã thấu hiểu ý nghĩa của việc sống trọn vẹn trong khoảnh khắc hiện tại. Và điều này giúp họ có sự yên tĩnh và thư thái, dù thế gian xung quanh có bận rộn đến đâu. Buông bỏ không phải là từ bỏ, mà là giải phóng. Một trong những ngộ nhận lớn nhất về buông bỏ là nghĩ rằng đây là sự từ bỏ hoặc thất bại. Thực tế, buông bỏ là một cách để giải phóng bản thân khỏi những gánh nặng không cần thiết. Đó là việc dừng lại, nhận ra điều gì là quan trọng, điều gì là tạm bợ. Khi thực hành buông bỏ, chúng ta tìm thấy một hình thức tự do, một sự tách rời khỏi những thứ gây áp lực và căng thẳng trong cuộc sống. Buông bỏ không đồng nghĩa với việc bạn mất đi đam mê hay động lực sống. Trái lại,
Khi giải phóng tâm trí khỏi những gánh nặng không cần thiết, chúng ta có thể tập trung hơn vào những điều thực sự quan trọng, giữ lại những mối quan hệ lành mạnh và những giá trị cốt lõi mà chúng ta thực sự trân quý. Những ví dụ cụ thể về sự buông bỏ trong cuộc sống. Có rất nhiều tình huống mà chúng ta có thể thực hành buông bỏ. Những mối quan hệ không lành mạnh. Đôi khi, chúng ta giữ lại những mối quan hệ dù biết chúng mang lại nhiều đau khổ hơn là hạnh phúc, chỉ vì không muốn đối diện với nỗi cô đơn hoặc sợ cảm giác thất bại. Tuy nhiên, khi buông bỏ những mối quan hệ này, chúng ta mới mở rộng lòng mình để đón nhận những người thực sự mang lại giá trị tích cực. Hạnh phúc không nằm ở số lượng mối quan hệ, mà ở chất lượng của chúng. Tham vọng và kỳ vọng không thực tế. Chúng ta thường bị cuốn vào vòng xoáy của những tham vọng không tưởng, mong muốn đạt được điều gì đó để chứng tỏ bản thân. Tuy nhiên, khi kỳ vọng và áp lực từ những mục tiêu quá cao này không được hoàn thành, chúng chỉ mang lại sự thất vọng và căng thẳng. Học cách buông bỏ những mong muốn xa vời, chúng ta sẽ có cơ hội sống nhẹ nhàng hơn, biết ơn và trân trọng những gì mình đang có. Quá khứ và lỗi lầm. Mỗi người đều mang trong mình những kỷ niệm và tổn thương. Khi giữ lại quá nhiều ký ức đau buồn, chúng ta vô tình làm tổn thương chính mình. Thay vì mãi sống trong sự hối tiếc, hãy để quá khứ trôi qua và tập trung vào những gì có thể thay đổi ở hiện tại. Đó mới chính là cách tạo nên cuộc sống mới mẻ và hạnh phúc. Phương pháp để thực hành buông bỏ. 1. Nhận diện và chấp nhận. Bước đầu tiên để buông bỏ là nhận diện và chấp nhận những gánh nặng đang đè lên tâm trí. Hãy tự hỏi điều gì đang khiến bạn cảm thấy mệt mỏi, lo âu hay bất an. Khi đã xác định rõ ràng, hãy chấp nhận những cảm xúc đó mà không cố gắng chống lại. Chỉ khi chấp nhận thực tại, chúng ta mới có thể tiến tới sự buông bỏ thực sự. 2. Thực hành tĩnh tâm thiền định là một phương pháp hiệu quả giúp ta kết nối với hiện tại và buông bỏ những lo lắng không cần thiết. Khi ngồi thiền, bạn tập trung vào hơi thở, cảm nhận từng nhịp thở vào ra và để ý tới những suy nghĩ, cảm xúc mà không phản ứng lại. Qua từng hơi thở, ta dần giải phóng những căng thẳng, trở nên nhẹ nhàng và an bình hơn. 3. Rèn luyện tư duy tích cực. Khi đối diện với những khó khăn, thay vì tập trung vào những điều tiêu cực, hãy nhìn nhận từ góc độ khác. Một tâm trí tích cực sẽ giúp bạn thấy rõ hơn điều gì thực sự cần giữ lại và điều gì nên buông bỏ. Hãy xem mỗi thử thách là một cơ hội để học hỏi và trưởng thành, thay vì chỉ tập trung vào nỗi đau mà nó mang lại. 4. Xác định điều gì là quan trọng nhất. Cuộc sống không thể có mọi thứ, vì vậy hãy lựa chọn điều gì thực sự quan trọng và đáng để tập trung. Khi biết được điều mình thực sự cần, chúng ta dễ dàng buông bỏ những điều nhỏ nhặt, không đáng bận tâm. Việc chọn lọc sẽ giúp bạn tập trung năng lượng vào những giá trị đích thực và sống một cuộc đời có ý nghĩa hơn. Giá trị của sự buông bỏ. Tâm hồn thanh thản. Buông bỏ là con đường dẫn đến sự thanh thản của tâm hồn. Khi không còn bị ràng buộc bởi quá khứ hay ám ảnh bởi tương lai, chúng ta có thể sống với một tinh thần thư thái và tự tại. Đó là lúc ta cảm nhận được vẻ đẹp của cuộc sống và biết trân trọng những gì mình đang có. Sự sáng suốt và trí tuệ. Một tâm trí bớt lo lắng sẽ trở nên sáng suốt và rõ ràng hơn. Khi không còn vướng bận vào những điều không cần thiết, bạn có thể nhìn thấy cuộc sống dưới góc nhìn mới mẻ và khách quan hơn. Những quyết định được đưa ra khi tâm trí không bị áp lực sẽ mang lại kết quả tốt đẹp hơn, giúp bạn sống một cuộc đời ý nghĩa. Tình yêu và lòng từ bi. Khi đã biết buông bỏ những điều không còn thuộc về mình, chúng ta trở nên rộng lượng và dễ cảm thông hơn với người khác. Sự bình yên nội tâm là nguồn cảm hứng để yêu thương và chia sẻ, không còn so đo hay đố kỵ. Đó là cách giúp chúng ta xây dựng mối quan hệ chân thành và hạnh phúc hơn, một cuộc sống trọn vẹn trong hiện tại. Buông bỏ những lo âu và gánh nặng của quá khứ và tương lai giúp ta sống trọn vẹn với hiện tại. Mỗi khoảnh khắc trở nên có giá trị hơn, mỗi niềm vui được cảm nhận sâu sắc hơn. Đó là nền tảng để bạn trải nghiệm cuộc sống một cách đầy đủ và chân thực nhất. Buông bỏ là một hành trình, không phải là đích đến cuối cùng. Để buông bỏ, bạn cần phải kiên trì, dũng cảm đối diện với chính mình và dám nhìn nhận sự thật. Khi chúng ta học cách buông bỏ, chúng ta không chỉ tìm thấy sự thanh thản, mà còn nhận ra bản thân mạnh mẽ hơn, sâu sắc hơn. Thay vì để những gánh nặng che khuất niềm vui và sự bình yên, hãy buông bỏ và trân trọng từng khoảnh khắc hiện tại.
3. Đối diện nghịch cảnh và giá trị của khổ đau. Thấu hiểu khổ đau như một phần cần thiết của cuộc sống. Đối diện nghịch cảnh và giá trị của khổ đau. Trong cuộc sống, có những thời điểm chúng ta rơi vào nghịch cảnh, những giai đoạn mà thử thách và đau đớn dường như đang bủa vây lấy ta từ mọi hướng. Những lúc đó, cảm giác như không có gì có thể làm xoa dịu nỗi đau và tâm hồn dường như bị xé toạc bởi những vết thương mà ta không thể dễ dàng chữa lành. Tuy nhiên, nghịch cảnh và khổ đau không chỉ là những khó khăn cần vượt qua mà còn là những món quà tinh thần sâu sắc giúp ta khám phá sức mạnh tiềm ẩn và hiểu rõ hơn về ý nghĩa của cuộc sống. Nghịch cảnh, bài học của cuộc đời. Nghịch cảnh là người thầy nghiêm khắc, không khoan nhượng. Khi đối diện với những thách thức, ta mới có cơ hội rèn luyện khả năng chịu đựng và lòng kiên nhẫn. Sẽ thật dễ dàng nếu cuộc sống lúc nào cũng bình lặng và đầy đủ. Tuy nhiên, khi không có nghịch cảnh, chúng ta khó lòng khám phá được sức mạnh tiềm ẩn và nội lực bên trong mình. Chính những giai đoạn khó khăn là lúc bản ngã của mỗi người bị thử thách, từ đó giúp chúng ta trưởng thành hơn, hiểu rõ bản thân và biết được giới hạn của mình. Có câu nói, sắt không qua rèn, không thành thép, người không qua khổ, không trưởng thành. Khi đối diện với nghịch cảnh, dù là mất mát, thất bại hay đau khổ, chúng ta học cách bước đi vững chắc hơn trên con đường của mình. Những ai đã từng trải qua những cơn bão của cuộc đời thường nhận ra rằng khổ đau không phải là thứ để ta ghét bỏ hay trốn tránh. Ngược lại, nó là một phần tất yếu và cần thiết để ta biết trân trọng những điều giản dị trong cuộc sống. Giá trị của khổ đau. Khổ đau, dù không mong muốn, lại là phương tiện giúp chúng ta nhìn nhận lại cuộc đời với cái nhìn sâu sắc hơn. Khổ đau là một phần của bản chất con người, giống như niềm vui và hạnh phúc, giúp chúng ta cân bằng và phát triển. Những lúc đau khổ thường khiến ta trở nên khiêm nhường hơn, nhạy cảm hơn với nỗi đau của người khác và biết chia sẻ tình thương. Khổ đau không chỉ giúp ta nhìn nhận lại bản thân mà còn là cơ hội để gắn kết với mọi người xung quanh. Khi chúng ta chia sẻ câu chuyện của mình, những tổn thương và khổ đau có thể giúp người khác cảm thấy được an ủi, khuyến khích và động viên lẫn nhau. Chỉ có người đã từng trải qua nỗi đau mới có thể thấu hiểu nỗi đau của người khác và có khả năng cảm thông. Chính vì thế, khổ đau dạy ta biết yêu thương và trân quý những mối quan hệ chân thành trong cuộc sống. Vượt qua khổ đau, hành trình của trưởng thành. Khi đối diện với nghịch cảnh, điều quan trọng là không né tránh, không tự trách mình hay đổ lỗi cho hoàn cảnh. Hãy nhìn nhận rằng, mỗi thử thách mà chúng ta gặp phải đều mang trong mình một thông điệp, một bài học mà cuộc sống muốn ta học hỏi. Hãy để khổ đau trở thành động lực để ta nỗ lực hơn, tìm ra lối đi cho chính mình và phát triển bản thân từ những gì mình đã trải qua. Hành trình vượt qua khổ đau không hề dễ dàng, nhưng đó là cơ hội để chúng ta rèn luyện sự kiên cường. Có những lúc tưởng chừng như không thể gượng dậy được, nhưng khi vượt qua được, ta sẽ nhận ra mình mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Mỗi vết thương sẽ trở thành một chiến công, nhắc nhở ta về sức mạnh nội tại mà đôi khi chính ta cũng không ngờ tới. Những câu chuyện đời thực, giá trị vượt thời gian. Chúng ta hãy nhìn lại những người xung quanh, những người đã từng trải qua khổ đau và biến nghịch cảnh thành động lực để sống mạnh mẽ hơn. Có những người sau khi mất đi người thân yêu đã quyết định dành cả cuộc đời để giúp đỡ người khác, để giữ gìn kỷ niệm của những người mà họ trân quý. Những tấm gương kiên cường đó là minh chứng rõ ràng cho giá trị vượt thời gian của khổ đau. Ví dụ, một người mẹ sau khi mất đứa con vì bệnh tật đã không gục ngã, mà thay vào đó, bà quyết định lập nên một tổ chức từ thiện giúp đỡ những gia đình khác có hoàn cảnh tương tự. Bà đã biến nỗi đau thành tình thương, là niềm động viên to lớn cho những người đang trải qua nỗi đau như bà từng trải qua. Từ khổ đau, bà đã tìm ra giá trị đích thực của tình yêu thương và sự sẻ chia. Một ví dụ khác là câu chuyện về một doanh nhân gặp thất bại nặng nề, mất toàn bộ tài sản và phải bắt đầu lại từ con số 0. Thay vì đầu hàng số phận, ông đã kiên trì, rút ra những bài học quý giá từ những lần thất bại và nỗ lực hơn nữa. Cuối cùng, ông đã gầy dựng lại sự nghiệp và trở thành biểu tượng của nghị lực trong cộng đồng. Những câu chuyện đó cho ta thấy rằng khổ đau không phải là dấu chấm hết mà là dấu gạch nối, mở ra chương mới trong cuộc đời. Sống trọn vẹn với hiện tại. Vượt lên chính mình.
Khi đối diện với khổ đau, hãy nhắc nhở bản thân sống trọn vẹn với hiện tại. Cuộc sống vốn dĩ không chỉ có màu hồng, nó còn có những sắc màu trầm buồn của đau khổ, thất vọng và những ngày tháng khó khăn. Nhưng chính sự hiện diện của khổ đau làm cho những giây phút bình yên thêm đáng quý và ý nghĩa. Đừng sống trong quá khứ với những niềm vui đã qua hay đau khổ đã trải qua, mà hãy tập trung vào hiện tại, bởi chỉ có hiện tại mới là thực tế. Khi ta biết trân trọng giây phút hiện tại, ta không còn mơ tưởng hay kỳ vọng vào những điều không thực, không còn bị quá khứ níu kéo hay tương lai ám ảnh. Hãy sống hết mình, trải nghiệm từng khoảnh khắc như thể đó là khoảnh khắc cuối cùng và tìm thấy ý nghĩa của đời mình trong chính những điều giản dị nhất. Khép lại, đón nhận giá trị của khổ đau. Khi đã vượt qua được nghịch cảnh, chúng ta sẽ nhìn lại với một cảm giác bình yên và tự hào về chính mình. Khổ đau là một phần tất yếu của cuộc sống, và dù chúng ta có mong muốn tránh khỏi thì vẫn không thể nào thoát được khỏi sự hiện diện của nó. Chấp nhận khổ đau không phải là chấp nhận sống trong đau khổ, mà là nhận ra rằng nó là một phần của hành trình đi tìm hạnh phúc. Trong nhà Phật, khổ đau được coi là nền tảng để phát triển trí tuệ và lòng từ bi. Khi hiểu rõ bản chất của khổ đau, chúng ta sẽ không còn bị nó chi phối. Ta học cách đối mặt, vượt qua và buông bỏ những gì đã qua, từ đó tìm ra sự an lạc từ bên trong. Mỗi người đều có khả năng để sống với sự tĩnh lặng trong tâm, bi không dao động trước những sóng gió của cuộc đời. Khép lại, hãy luôn nhớ rằng cuộc sống là một chuỗi các trải nghiệm phong phú, cả hạnh phúc lẫn khổ đau đều là những món quà của cuộc đời. Khổ đau có thể thử thách ta, làm cho ta yếu đuối, nhưng cũng chính từ đó ta mới trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn và học được cách yêu thương, trân quý mọi thứ trong đời. Và khi ta vượt qua được chính mình, những điều tốt đẹp sẽ tự nhiên đến, giúp ta cảm nhận một cuộc sống trọn vẹn, bình an và hạnh phúc thực sự. 4. Câu chuyện điển hình, những ai đã vượt lên thử thách để tìm lại an nhiên. Trong dòng đời xô bồ, đã bao lần ta bị cuốn vào những đua tranh và lo toan không ngừng nghỉ. Đã có bao giờ bạn dừng lại, lặng lẽ nhìn vào tâm hồn mình và tự hỏi tại sao cuộc sống dường như luôn thiếu thốn một sự yên bình, một sự tự tại nào đó? Đôi khi những phút giây này khiến chúng ta tự vấn về lý do sống, về ý nghĩa và mục đích thật sự của tất cả. Để rồi, khi tất cả dừng lại, điều mà mỗi chúng ta thật sự mong mỏi chỉ đơn giản là được an nhiên trong chính tâm hồn mình. Câu chuyện điển hình. Một câu chuyện gần gũi về mình, một người mà có lẽ bạn sẽ dễ dàng nhận ra trong chính bản thân mình hoặc những người quanh ta. Minh từng là một người nhiệt huyết, luôn nỗ lực làm việc, chinh phục mục tiêu và tự đặt ra những kỳ vọng lớn lao cho bản thân. Đối với anh, thành công đồng nghĩa với tiền bạc, địa vị và sự công nhận. Những buổi tối làm việc tới khuya, những ngày cuối tuần gói gọn trong tài liệu công việc, từng giọt mồ hôi công sức, Minh đều dồn vào để đạt được mục tiêu đã đặt ra. Nhưng rồi, sự căng thẳng dần dần làm suy yếu anh. Anh bắt đầu thấy mình cạn kiệt năng lượng, mất đi nhiệt huyết ban đầu. Không còn là những đêm mất ngủ vì lý do hăng say, mà là những đêm mất ngủ vì áp lực và mệt mỏi. Một ngày nọ, sau khi vượt qua một đợt căng thẳng vì công việc, Minh nhận được tin một người bạn thân thiết qua đời vì đột quỵ. Người bạn ấy cũng từng là một người không ngừng cố gắng vươn lên, không bao giờ ngừng lại. Cái chết của người bạn như một hồi chuông tỉnh thức đánh thức Minh khỏi guồng quay bất tận, mà anh cứ nghĩ rằng đó là con đường duy nhất để sống một cuộc đời có ý nghĩa. Minh quyết định rời thành phố một thời gian để tìm lại sự bình yên cho mình. Anh đến một ngôi làng nhỏ ven sông, nơi anh có thể dừng lại, lắng nghe tiếng gió, ngắm những chiếc lá rơi và đón ánh bình minh mà không bị đánh thức bởi tiếng chuông báo thức. Trong một buổi sáng nọ, khi đang ngồi bên bờ sông, ngắm nhìn dòng nước chảy trôi, Minh bất chợt nhận ra cuộc sống cũng như dòng sông này luôn chảy, không ngừng nghỉ. Nhưng điều khác biệt nằm ở chỗ, dòng nước không kháng cự, không cố chấp, chỉ đơn thuần trôi theo dòng chảy tự nhiên của nó. Hành trình tìm kiếm an nhiên. Dần dần, Minh nhận ra rằng an nhiên không phải là trạng thái yên bình mà chỉ xuất hiện khi mọi việc diễn ra theo ý mình, mà là sự yên bình nội tâm, ngay cả khi những điều không mong đợi xuất hiện. Đó là khi anh hiểu rằng hạnh phúc thực sự không phải là sự hài lòng nhất thời, mà là sự tự tại trong từng khoảnh khắc. Minh cũng gặp những người dân ở làng, những con người mà thoạt nhìn họ dường như không có gì đặc biệt. Nhưng khi Minh trò chuyện và làm quen,
anh nhận ra một điều đáng ngưỡng mộ. Họ không sở hữu nhiều vật chất, nhưng họ vẫn mỉm cười, vẫn sống vui vẻ và an lành. Cuộc sống của họ xoay quanh gia đình, đồng ruộng, những thú vui giản dị mà không bị chi phối bởi vật chất hay danh vọng. Từ họ, Minh học được bài học quý giá rằng sự an nhiên là một trạng thái tinh thần không bị ảnh hưởng bởi ngoại cảnh, mà nằm ở cách ta chọn nhìn và đối mặt với mọi sự kiện trong cuộc sống. Trong những ngày tiếp theo, Minh dành thời gian để học cách sống chậm lại, học cách biết ơn những điều giản đơn xung quanh. Anh thử tập thiền, ngồi lặng yên, chú tâm vào hơi thở. Những phút giây ban đầu quả thật khó khăn, bởi tâm trí anh không ngừng nghĩ về những việc dang dở, về công việc mà anh từng say mê. Nhưng với sự kiên nhẫn, Minh dần quen với sự tĩnh lặng ấy. Anh bắt đầu tìm được sự bình an từ trong tâm mình, sự bình an mà anh chưa bao giờ có được trước đây. Đúc kết bài học. Cuộc sống hiện đại khiến chúng ta thường đánh mất chính mình trong những cuộc đua vô nghĩa. Sự an nhiên không nằm ở việc chúng ta có được bao nhiêu, đạt được bao nhiêu, mà ở chỗ chúng ta có biết cách buông bỏ, chấp nhận và yêu thương bản thân. Như dòng sông cứ chảy trôi. Hạnh phúc thật sự không phải là việc nắm giữ mọi thứ trong tay, mà là khả năng buông bỏ và bình yên với những gì mình có. Bài học mà Minh rút ra, và có lẽ cũng là bài học cho tất cả chúng ta, đó là học cách chấp nhận và trân trọng hiện tại, thay vì chạy đua về tương lai hay nuối tiếc quá khứ. Hạnh phúc không phải là đích đến, mà là những gì ta đang trải qua, là sự bình yên trong tâm hồn khi ta không còn cố gắng níu kéo hay phản kháng. Từ câu chuyện của mình, chúng ta thấy rằng tự mình vượt qua nghịch cảnh, học cách tìm về sự an nhiên là một hành trình của lòng kiên trì và sự nhận thức sâu sắc. Điều quý giá nhất mà mỗi người có thể tìm thấy là sự an yên trong chính tâm hồn mình. Hãy dừng lại, ngồi xuống, nhìn vào tâm hồn mình và hỏi bản thân rằng điều gì thật sự mang lại cho tôi sự an lành và bình yên? Chỉ khi tìm thấy câu trả lời cho câu hỏi này, chúng ta mới thực sự sống một cuộc đời có ý nghĩa và trọn vẹn. 5. Đúc kết. Nhận ra rằng hạnh phúc là hành trình, không phải điểm đến. Câu nói này gợi mở cách nhìn khác về hạnh phúc. Thay vì tập trung vào mục tiêu cuối cùng, hãy tận hưởng từng khoảnh khắc hiện tại. Đối với nhiều người, hành trình này còn là những trải nghiệm phong phú về cuộc sống, tự khám phá bản thân và hiểu sâu về ý nghĩa thực sự của hạnh phúc. Hạnh phúc không đơn giản là đích đến. Trong cuộc sống, chúng ta thường đặt ra các mục tiêu và kỳ vọng rằng khi đạt được, chúng sẽ mang đến nên niềm vui. Tuy nhiên, thực tế cho thấy cảm giác hạnh phúc khi chạm đến đích chỉ là nhất thời. Sự thỏa mãn khi hoàn thành một mục tiêu không kéo dài mãi mãi mà dần phai nhạt khi chúng ta nhanh chóng tìm đến một mục tiêu mới. Đây là một vòng luẩn quẩn mà đôi khi chúng ta không nhận ra. Hạnh phúc thực sự đến từ quá trình chúng ta đi qua từng thử thách, từng biến cố và tích lũy những kinh nghiệm quý giá. Hãy tưởng tượng, nếu ta chỉ nhắm đến đích mà không tận hưởng từng khoảnh khắc trong cuộc hành trình, liệu chúng ta có thể thấy trọn vẹn những vẻ đẹp và ý nghĩa sâu sắc của cuộc sống không? Giá trị của từng bước đi. Hành trình là nơi chúng ta phát triển bản thân, không ngừng hoàn thiện, thay đổi và học hỏi. Những va chạm trong cuộc sống, dù là đau thương hay niềm vui, đều mang đến những bài học đáng giá. Mỗi bước tiến lên phía trước, dù nhỏ bé, đều chứa đựng những khoảnh khắc đáng nhớ. Ví dụ, khi một người trẻ mới bắt đầu đi làm, họ có thể tưởng tượng về một tương lai đầy màu sắc, thành công, giàu có và hạnh phúc. Nhưng trên con đường ấy, những khó khăn, áp lực công việc, mối quan hệ với đồng nghiệp đã dạy họ sự kiên trì, lòng kiên nhẫn và cả kỹ năng quản lý cảm xúc. Đến khi nhìn lại, thành công thật sự không nằm ở mức lương hay chức vụ, mà là ở những bài học mà họ đã học được trên con đường đó. Trong hành trình này, chúng ta cần học cách yêu bản thân, trân trọng mọi cảm xúc và trải nghiệm mà mình có. Mỗi thử thách là một mảnh ghép của cuộc sống, giúp ta trở nên hoàn thiện hơn. Mỗi chặng đường là một phần của hành trình hạnh phúc. Vì vậy, hãy tập trung vào hành trình đó, thay vì mải miết tìm kiếm một điểm đến cụ thể. Khám phá. Ý nghĩa sâu xa của hạnh phúc. Hạnh phúc không phải là một cảm giác vĩnh cửu, mà là những khoảnh khắc ta cảm nhận được ý nghĩa của những điều mình làm, sự bình an trong tâm hồn khi ta chấp nhận và yêu thương bản thân. Khi nhận ra rằng hạnh phúc không ở đâu xa, mà nằm trong cách chúng ta sống, đối xử với mọi người và trân trọng từng ngày, từng phút giây, chúng ta sẽ thấy cuộc sống đơn giản mà phong phú hơn rất nhiều.
Chẳng hạn, hãy nhìn vào những người sống một cuộc sống giản dị, tập trung vào những điều nhỏ nhặt, từ việc chăm sóc gia đình, vui chơi cùng con cái, giúp đỡ người xung quanh. Họ tìm thấy niềm vui và hạnh phúc ngay trong những việc làm nhỏ nhặt nhất. Điều này dạy cho chúng ta rằng hạnh phúc không phải là một thứ gì đó lớn lao hay xa vời, mà là những điều rất đỗi gần gũi. Câu chuyện về hành trình hạnh phúc. Hãy thử suy ngẫm câu chuyện về một người phụ nữ tên Mai, từng là một giám đốc tài chính thành đạt. Ban đầu, Mai luôn mải miết theo đuổi thành công, nghĩ rằng khi đạt được một số tài sản nhất định và danh tiếng, cô sẽ hạnh phúc. Tuy nhiên, sau nhiều năm sống trong áp lực, căng thẳng, cô nhận ra mình chỉ thấy kiệt sức và không còn cảm nhận được niềm vui thực sự. Một lần tình cờ, Mai tham gia vào một chuyến đi thiện nguyện, giúp đỡ các trẻ em nghèo vùng cao. Khi được thấy nụ cười rạng rỡ của những đứa trẻ, cô bỗng nhận ra rằng hạnh phúc không nằm ở danh tiếng hay tài sản, mà nằm ở chính cảm giác cho đi và chia sẻ. Từ đó, cô quyết định dành nhiều thời gian hơn cho các hoạt động từ thiện, giúp đỡ những người kém may mắn và tìm thấy niềm vui trong việc hỗ trợ, đem lại nụ cười cho người khác. Qua câu chuyện của Mai, chúng ta thấy rằng đôi khi hạnh phúc đến từ những điều tưởng chừng như nhỏ bé, nhưng lại có ý nghĩa lớn lao, và hành trình ấy mới là điều quan trọng nhất. Những thay đổi tư duy để hạnh phúc. 1. Tận hưởng hành trình hiện tại. Không ai biết tương lai sẽ ra sao, và cũng không ai biết liệu điều mình đang hướng tới có đem lại niềm vui thực sự không. Do đó, hãy tập trung vào hiện tại, trân trọng những gì mình đang có, từ những niềm vui bé nhỏ đến từng khoảnh khắc giản dị trong cuộc sống. 2. Giảm sự so sánh và mong đợi. So sánh và kỳ vọng quá mức là những nguyên nhân chính làm giảm đi sự hạnh phúc. Thay vì đo đếm mình đạt được gì so với người khác, hãy tập trung vào những gì mình đã nỗ lực và thành tựu cá nhân. Khi bớt đi những áp lực từ sự so sánh, chúng ta sẽ có nhiều thời gian hơn để cảm nhận niềm vui từ những điều đơn giản. 3. Biết đón nhận cả khó khăn và niềm vui. Cuộc sống luôn có những thử thách, đau khổ, đan xen niềm vui. Điều quan trọng là chúng ta cần biết chấp nhận chúng như một phần của hành trình, thay vì xem đó là điều cản trở hạnh phúc. Mỗi khó khăn đều giúp ta trưởng thành và làm giàu thêm trải nghiệm. 4. Đừng chờ đợi hạnh phúc đến mà hãy tạo ra nó. Thay vì ngồi chờ một ngày nào đó sẽ hạnh phúc, hãy tự tạo ra hạnh phúc từ những điều bạn có thể kiểm soát. Chăm sóc bản thân, kết nối với những người bạn yêu thương và tìm kiếm niềm vui trong những điều giản dị. Đúc kết. Hạnh phúc là trải nghiệm không hồi kết. Hạnh phúc là một hành trình không hồi kết, một chuỗi những trải nghiệm quý giá mà mỗi người đều có cơ hội tự mình tạo ra. Mỗi ngày sống là một cơ hội để chúng ta bước thêm một bước trên hành trình đó. Cuộc sống chỉ trọn vẹn khi chúng ta biết dừng lại để yêu thương bản thân, trân trọng những gì mình có và lan tỏa niềm vui đến những người xung quanh. Cuộc đời là một chuỗi những hành trình đan xen, và hành trình hạnh phúc là hành trình của chính bản thân mỗi người. Có những ngày nắng, có những ngày mưa, nhưng chỉ khi chúng ta học cách yêu thương chính mình và chấp nhận mọi điều đến trong cuộc sống, chúng ta mới có thể nhận ra hạnh phúc không phải là điểm đến xa vời, mà là những gì ta đã và đang trải qua mỗi ngày.